Form dáng nhẫn nữ này có làm cho anh chị cảm thấy thích thú không? Vàng trắng, điểm nhấn viên chủ là viên sapphire xanh blue, sáng đẹp và rất long lanh. Ở trên cái form nhẫn dáng như này thì rất đơn giản, nhẹ nhàng nhưng mà lại rất tinh tế. Điểm nhấn đề mi, những cái chấm điểm ở trên cái kiểu dáng này thì lại đem đến cho các chị em khi mà đeo lên thì lại thấy là rất là sang trọng, gọn gàng và lại rất tinh tế, xinh xắn. Sử dụng những viên chủ đẹp như là sapphire blue như này thì luôn là tối ưu và mang lại hiệu quả về vẻ đẹp rất là cao, cực kỳ rất là chất lượng luôn. Và sắp tới mùng 8 tháng 3 cũng là những dịp rất quan trọng. Anh chị mình yêu thích những cái kiểu dáng như này hay cần tư vấn bất kỳ những kiểu dáng thiết kế nào, bất kỳ tầm tài chính nào, hãy kết nối với EV Game để EV Game sẽ hỗ trợ tư vấn cho anh chị và sản xuất cho anh chị những cái chiếc nhẫn thiết kế riêng ý nghĩa để dành tặng cho người thân yêu vào ngày mùng 8 tháng 3 này nhé.